Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Sám nguyện. Đệ tử chúng con từ vô thỉ gây bao tội ác bởi lầm mê, đắm trong sinh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác, biện trần khổ lâu đời luân lạc, với sinh linh vô số điêu tàn, sống u hoài trăm kiếp lầm than, con lạc lõng không nhìn phương hướng, đoàn con dài từ lâu vất vưởng, hôm nay trông thấy đạo huy hoàng, xin hướng về nấp bóng từ quang, lạy Phật tổ soi đàn dẫn bước, bao tội khổ trong đường ác trượt, vì tham sân si mạng gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyền, xin sám hối để lòng thanh thoát, chỉ Phật quang minh như nhật nguyệt, từ bi vô lượng cứu quần sinh. Ôi từ lâu ba trốn ngục hình, giam giữ mãi con nguyền ra khỏi, theo gót ngài vượt qua khổ hại, nương thuyền từ vượt khỏi ải hà, nhớ lời ngài bờ giác không xa, hành thập thiện cho đời tươi sáng, bỏ việc ác để đời quang đãng, đem pháp hành gieo rắc phàm nhân, lời ngọc vàng ghi mãi bên lòng, con nguyện được sống đời rộng rãi, con niệm Phật để lòng nhớ mãi, hình bóng người cứu khổ chúng sanh, để theo ngài trên bước đường lành. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ, ngoài tham lam sân hận ngập trời, phá si mê trí tuệ tuyệt vời, lời Phật dạy đời đời ghi tạc, nguyện tinh tấn diệt trừ điều ác, cố gắng làm tất cả việc lành, giữ tâm hồn trong sạch tinh anh, nương pháp Phật tu hành tự độ, tứ diệu đế chuyển mê khai ngộ, trợ bồ đề băm bày pháp tu, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ thần túc xuất trần cao thượng, ngũ căn cùng ngũ lực trợ duyên, thất giác chi bảy pháp tinh chuyên, bát chánh đạo thực hành rốt ráo, 37 pháp lành trợ đạo, là con đường sẽ giúp cho ta giải thoát ra khổ cảnh ta bà, chứng đạo quả vô sinh bất diệt. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Sám nguyện. Đệ tử chúng con từ vô thỉ gây bao tội ác bởi lầm mê, đắm trong sinh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác, biện trần khổ lâu đời luân lạc, với sinh linh vô số điêu tàn, sống u hoài trăm kiếp lầm than, con lạc lõng không nhìn phương hướng, đoàn con dài từ lâu vất vưởng, hôm nay trông thấy đạo huy hoàng, xin hướng về nấp bóng từ quang, lạy Phật tổ soi đàn dẫn bước, bao tội khổ trong đường ác trượt, vì tham sân si mạng gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyền, xin sám hối để lòng thanh thoát, chỉ Phật quang minh như nhật nguyệt,
từ bi vô lượng cứu quần sinh. Ôi từ lâu ba trốn ngục hình, giam giữ mãi con nguyện ra khỏi, theo gót ngài vượt qua khổ hại. Nương thuyền từ vượt khỏi ải hà, nhớ lời ngài bờ giác không xa, hành thập thiện cho đời tươi sáng. Bỏ việc ác để đời quang đãng, đem pháp hành gieo rắc phàm nhân. Lời ngọc vàng kia mãi bên lòng, con nguyện được sống đời rộng rãi. Con niệm Phật để lòng nhớ mãi hình bóng người cứu khổ chúng sanh, để theo ngài trên bước đường lành. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ. Ngoài tham lam sân hận ngập trời, phá si mê trí tuệ tuyệt vời. Lời Phật dạy đời đời ghi tạc, nguyện tinh tấn diệt trừ điều ác, cố gắng làm tất cả việc lành, giữ tâm hồn trong sạch tinh anh. Nương pháp Phật tu hành tự độ, tứ diệu đế chuyển mê khai ngộ, trợ bồ đề băm bày pháp tu, tứ chánh cần nỗ lực công phu. Tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ thần túc xuất trần cao thượng, ngũ căn cùng ngũ lực trợ duyên, thất giác chi bảy pháp tinh chuyên, bát chánh đạo thực hành rốt ráo. 37 pháp lành trợ đạo là con đường sẽ giúp cho ta giải thoát ra khổ cảnh ta bà, chứng đạo quả vô sinh bất diệt. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Sám nguyện. Đệ tử chúng con từ vô thỉ, gây bao tội ác bởi lầm mê, đắm trong sinh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác, biển trần khổ lâu đời luôn lạc, với sinh linh vô số điêu tàn, sống u hoài trăm kiếp lầm than. Con lạc lõng không nhìn phương hướng, đoàn con dài từ lâu vất vưởng, hôm nay trông thấy đạo huy hoàng, xin hướng về nấp bóng từ quang. Lạy Phật tổ soi đàn dẫn bước, bao tội khổ trong đường ác trượt, vì tham sân si mạng gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyền, xin sám hối để lòng thanh thoát. Chỉ Phật quang minh như nhật nguyệt, từ bi vô lượng cứu quần sinh. Ôi từ lâu ba trốn ngục hình, giam giữ mãi con nguyện ra khỏi, theo gót ngài vượt qua khổ hại. Nương thuyền từ vượt khỏi ải hà, nhớ lời ngài bờ giác không xa, hành thập thiện cho đời tươi sáng. Bỏ việc ác để đời quang đãng, đem pháp hành gieo rắc phàm nhân. Lời ngọc vàng kia mãi bên lòng, con nguyện được sống đời rộng rãi. Con niệm Phật để lòng nhớ mãi hình bóng người cứu khổ chúng sanh, để theo ngài trên bước đường lành. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ. Ngoài tham lam sân hận ngập trời, phá si mê trí tuệ tuyệt vời. Lời Phật dạy đời đời ghi tạc, nguyện tinh tấn diệt trừ điều ác, cố gắng làm tất cả việc lành, giữ tâm hồn trong sạch tinh anh.
nương pháp Phật tu hành tự độ, tứ diệu đế chuyển mê khai ngộ, trợ bồ đề băm bày pháp tu, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ thần túc xuất trần cao thượng, ngũ căn cùng ngũ lực trợ duyên, thất giác chi bảy pháp tinh chuyên, bát chánh đạo thực hành rốt ráo, 37 pháp lành trợ đạo là con đường sẽ giúp cho ta giải thoát ra khổ cảnh ta bà, chứng đạo quả vô sinh bất diệt. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Sám nguyện. Đệ tử chúng con từ vô thỉ gây bao tội ác bởi lầm mê, đắm trong sinh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác, biện trần khổ lâu đời luôn lạc, với sinh linh vô số điêu tàn, sống u hoài trăm kiếp lầm than. Con lạc lõng không nhìn phương hướng, đoàn con dài từ lâu vất vưởng, hôm nay trông thấy đạo huy hoàng, xin hướng về nấp bóng từ quang, lạy Phật tổ soi đàn dẫn bước, bao tội khổ trong đường ác trượt, vì tham sân si mạng gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyền, xin sám hối để lòng thanh thoát, chỉ Phật quang minh như nhật nguyệt, từ bi vô lượng cứu quần sinh. Ôi từ lâu ba trốn ngục hình, giam giữ mãi con nguyền ra khỏi, theo gót ngài vượt qua khổ hại, nương thuyền từ vượt khỏi ải hà, nhớ lời ngài bờ giác không xa, hành thập thiện cho đời tươi sáng, bỏ việc ác để đời quang đản, đem pháp hành gieo rắc phàm nhân, lời ngọc vàng ghi mãi bên lòng, con nguyện được sống đời rộng rãi, con niệm Phật để lòng nhớ mãi, hình bóng người cứu khổ chúng sanh, để theo ngài trên bước đường lành. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ, ngoài tham lam sân hận ngập trời, phá si mê trí tuệ tuyệt vời, lời Phật dạy đời đời ghi tạc, nguyện tinh tấn diệt trừ điều ác, cố gắng làm tất cả việc lành, giữ tâm hồn trong sạch tinh anh, nương pháp Phật tu hành tự độ, tứ diệu đế chuyển mê khai ngộ, trợ bồ đề băm bày pháp tu, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ thần túc xuất trần cao thượng, ngũ căn cùng ngũ lực trợ duyên, thất giác chi bảy pháp tinh chuyên, bát chánh đạo thực hành rốt ráo, 37 pháp lành trợ đạo là con đường sẽ giúp cho ta giải thoát ra khổ cảnh ta bà, chứng đạo quả vô sinh bất diệt. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo. Nam mô Thập Phương Thường Trú Tam Bảo.
Nam mô thập phương thường trú Tam Bảo. Sám nguyện. Đệ tử chúng con từ vô thỉ gây bao tội ác bởi lầm mê, đắm trong sinh tử đã bao lần, nay đến trước đài vô thượng giác, biện trần khổ lâu đời luôn lạc, với sinh linh vô số điêu tàn, sống u hoài trăm kiếp lầm than, con lạc lõng không nhìn phương hướng, đoàn con dài từ lâu vất vưởng, hôm nay trông thấy đạo huy hoàng, xin hướng về núp bóng từ quang, lạy Phật tổ soi đàn dẫn bước, bao tội khổ trong đường ác trượt, vì tham sân si mạng gây nên, thì hôm nay giữ trọn lời nguyền, xin sám hối để lòng thanh thoát, chỉ Phật quang minh như nhật nguyệt, từ bi vô lượng cứu quần sinh. Ôi từ lâu ba chốn ngục hình, giam giữ mãi con nguyền ra khỏi, theo gót ngài vượt qua khổ hại, nương thuyền từ vượt khỏi ải hà, nhớ lời ngài bờ giác không xa, hành thập thiện cho đời tươi sáng, bỏ việc ác để đời quang đãng, đem pháp hành gieo rắc phàm nhân, lời ngọc vàng ghi mãi bên lòng, con nguyện được sống đời rộng rãi, con niệm Phật để lòng nhớ mãi, hình bóng người cứu khổ chúng sanh, để theo ngài trên bước đường lành. Chúng con khổ nguyện xin cứu khổ, chúng con khổ nguyện xin tự độ, ngoài tham lam sân hận ngập trời, phá si mê trí tuệ tuyệt vời, lời Phật dạy đời đời ghi tạc, nguyện tinh tấn diệt trừ điều ác, cố gắng làm tất cả việc lành, giữ tâm hồn trong sạch tinh anh, nương pháp Phật tu hành tự độ, tứ diệu đế chuyển mê khai ngộ, trợ bồ đề băm bày pháp tu, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ chánh cần nỗ lực công phu, tứ niệm xứ thường hằng niệm tưởng, tứ thần túc xuất trần cao thượng, ngũ căn cùng ngũ lực trợ duyên, thất giác chi bảy pháp tinh chuyên, bát chánh đạo thực hành rốt ráo, 37 pháp lành trợ đạo, là con đường sẽ giúp cho ta giải thoát ra khổ cảnh ta bà, chứng đạo quả vô sinh bất diệt. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.